Ai? Đi thôi. Bèo giạt mây trôi trốn xa xôi, anh ơi em vẫn đợi. Bèo giạt cẩn thận nào em xuống máng này này. Mây trôi chim ơi tang tính tình Hà Nội, ngậm một tin trống hai tin đợi, ba bốn tin chờ sao chẳng thấy đâu. Một mảnh trắng treo suốt canh thơ, em ơi anh vẫn đợi mỏi mòn thương đó. Ờ kệ họ. Thương thì ai, cẩn thận rơi xuống máng, đi ra đây con. Ờ tránh tránh gọn tránh gọn. Cái em muốn kia cua chân cái gì kinh vậy? Dạ dạ không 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 ạ. Thương ai chim ơi cho nhắn cười đôi lời, cánh che đưa trước gió là gió đà, anh vẫn mong chờ sao chẳng thấy. Ê à, sớm chưa đi chậm đi. Ôi giời, dám vào dép bố rồi, từ từ. À đê cá đâu nó quẫy đấy nhỉ, cá đâu nó quẫy đấy, con nhìn thấy không? Hôm qua em tới trường mẹ dắt tay từng bước ơ. Vịt nhà ai nhiều chưa kìa con, thấy không? Hôm nay mẹ nén nương một mình em tới lớp, hương rừng thơm đôi vắng nước suối kêu gì dò. Trèo lên cái cầu kia xong rồi về nhá, bố xem cái cầu này nó đi đến đâu. Cỏ xuê ô che nắng dâm mát đường em đi, trường của em bé bé nằm ở giữa rừng cây, cô giáo em che chè dạy em hát rất hay, hương rừng thơm đôi vắng nước suối kêu gì sao. Hết rồi, bố ngó cái đường gạch này xem nó liên thông đi đâu mà. Rồi đứng đây đây, kia có một đàn vịt cả ở đâu rồi, con thấy không? Cỏ xuê ô che nắng dâm mát đường em đi, trường của em bé bé. Đi con đi, đi về đi. Con lên được dốc không để bố đùn lên? Hai bố con mình đùn nhá. Ủa lặng quá. Ủa. Đây con gì à? Ôi giời, lên được dốc rồi, gấu giỏi quá. Bây giờ thì xuống dốc. Cái sông này cũng sạch đấy nhỉ. Gấu ấy quê cho ra đây bơi. Gấu thích, gấu thích xuống đây bơi không? Bố cho sang đây. Gấu gấu thích xuống đây bơi không? Bố đi hết cả đường rồi nhỉ. Hết rồi. Hết cả đường. Trường của em bé bé nằm ở giữa rừng cây, cô giáo em che chè dạy em hát rất hay, hương rừng thơm đôi vắng nước suối kêu gì dào, cỏ xòe ô che nắng dâm mát đường em đi. Đi con.